Mặc dù là một thương hiệu đã có chỗ đứng vững chắc trong ngành giải trí tại Nhật, nhưng có vẻ như việc phát hành các game cho Kamen Rider không phải là thứ Toei cảm thấy thích thú cho lắm. Đặc biệt là giai đoạn từ 1990 đến 2000, thời gian xuất hiện những cái tên huyền thoại trong làng game. Nhưng các tựa game dựa trên Kamen Rider thì không quá nổi bật và thậm chí có thể nói là làm cho có. Trong video này, mình sẽ điểm ra một số tựa game dựa trên Kamen Rider được phát hành trước năm 2000, cùng điểm xem đó là tựa game nào và liệu có đáng chơi hay không. Bắt đầu nhé. Số 1. Game Kamen Rider phát hành năm 1984. Đây có thể nói là tựa game đầu tiên được làm dựa theo thương hiệu Kamen Rider, được phát triển cho hệ máy Fujitsu FE7 Computer, một hệ máy chỉ được sản xuất và phân phối tại Nhật Bản. Có lẽ vì phát hành quá hạn chế nên đến hiện tại chỉ còn một số hình ảnh của trò chơi, còn gameplay hay chỉ là file room của game thì hoàn toàn không thể thu thập được. Số 2. Kamen Rider Club Ekitochu Shokulen 1988. Đây là trò chơi hành động phiêu lưu được phát triển cho hệ máy Famicom bởi Bandai. Trò chơi được dựa trên thương hiệu Kamen Rider của Toei với ba nhân vật chính là Kamen Rider Ichigo, Nigo và V3. Game kết hợp giữa hai thể loại là hành động và đánh theo lượt sẽ tùy theo tình huống mà có lối chiến đấu khác nhau. Kamen Rider 1993. Trò chơi này được phát hành cho hệ máy Super Nintendo. Game có trò chơi 2D màn hình ngang và beat 'em up khá cơ bản và tương tự như một số game cùng thể loại khác như Ninja Rùa hay Tam Quốc trên PS1. Có một điểm khá hay là khi Henshin thì thanh HP sẽ được hồi lại đầy ngay lập tức, vì thế nên bạn không thể chủ động Henshin được mà sẽ có những điểm cố định thì bạn mới có thể Henshin. Nhìn chung đây là một tựa game khá cơ bản và dễ tiếp cận. Kamen Rider SD Tsuchigeki Rider Machine 1993. Dành cho những bạn không biết, Kamen Rider SD là một manga phát hành năm 1990 tại Nhật với các Kamen Rider từ Ichigo đến Black AX được tạo hình chibi. Đến năm 1993 đã có một OVA được phát hành cùng với 3 game mang theo series này. Phiên bản mình nhắc đến trong video là một trò chơi đua xe được thiết lập trong vũ trụ Kamen Rider XD. Trò chơi được phát hành cho hệ máy Super Famicom. Người chơi sẽ điều khiển Kamen Rider trên những chiếc xe máy và phải tiêu diệt các chiếc xe đối thủ. Game có điểm mạnh là lối chơi khá đơn giản cùng tạo hình dễ thương, nhưng độ khó khá thấp nên có lẽ không dành cho những game thủ lớn tuổi. 5. Road Rider Kamen Rider ZO Sega Genesis 1994. Trò chơi này được dựa trên bộ phim Kamen Rider ZO. Nó được phát triển bởi Telenet Japan và được phát hành bởi Toei Video tại Nhật Bản và Sega tại Bắc Mỹ trong hệ máy Sega CD. Nói là game thì thật ra không đúng lắm, khi bạn chỉ cần điều khiển các nút lên xuống tay phải đúng lúc là được. Cũng có thể nói là bạn đang xem phim nhưng có tương tác vậy. Ở đây cũng là một trong những game Kamen Rider đầu tiên được phát hành tại Mỹ. Đây chỉ là một số ví dụ về những tựa game Kamen Rider ra đời trước năm 2000. Có thể nói con game này chắc chắn là dành cho trẻ em vì lối chơi khá đơn điệu và thậm chí là mất não với trường hợp của ZO. Cũng khá là may mắn khi những tựa game Kamen Rider được phát hành trong khoảng 2000 đến 2009 có những bước tiến khá đáng kể trong đồ họa. Còn gameplay thì ôi trời ơi. Dù sao thì cũng cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu muốn mình tổng hợp các tựa game Kamen Rider, Super Sentai hay Power Ranger thì hãy comment bên dưới nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.